Hello, xin chào tất cả các bạn với Tà Lao TV. Này tôi có cá đuối, bếp luôn, tươi rói luôn nha các bạn. Nhớt luôn, còn nhớt này. Nè, nhớt kia. Em tôi làm sạch sẽ cho nè, có nước rồi đó, quên nó nằm ở trong chứ. Ướp cho thời gian đợi lửa tàn cái tôi đổ luôn cho rồi. Thì tôi nhanh nha, chứ nó dài quá. Xong, nhìn em luôn các bạn. Ơi, được đã rồi, giờ em ở đây là bày ra đây thôi. Đây. Ôi giời ơi, tuyệt vời. Ôi giời ơi, tuyệt vời. Ôi giời, nó nóng. Đấy. Rồi, giờ sang miếng chăm
mắm. Ai da nó nóng. Ui trời ơi nó nóng. Ui da, con kia nó cắn. Ui da. Ôi con nữa. Rồi. Mời cả nhà nghe. Ngon lắm. Wow. Nó. Kia. Ui. Chọn là kiến các bạn. Rồi dùng lửa. Qua chỗ khác một. Đây. Gì vậy chứ lửa. Đây. Ơi kiến cắn đâu á. Mời các bạn một miếng nữa này. Đây con mèo á, cho nó cái đuôi. Dạ. À. Đã năng miếng đã. Nào qua đây nè. Chia cho con mèo một miếng. Đây. Đấy. Ôi da nóng. Mắm me. Nó nóng quá. À. Này mới ngon này. Cái viền của cái đuối á. Ơi ơi. Ngon chợt rồi. Ơi ơi.
Ui. Cũng răng. Nó hết trơn. Trong mẹ. Hướng cuối cùng rồi. Ha. Ui. Mấy cái con này. Về nhà ngay. Miếng cuối đó, hết rồi. Nó mấy miếng ủ. Xong. Ngon quá. Tuyệt vời luôn. Một me. Một me. Chua. Ê, cái đẹp. Bye bye mọi người. Hẹn mọi người clip tiếp theo. Bye bye mọi người. Chúc mọi người một ngày thật là vui vẻ và thật là nhiều sức khỏe.